Sau đây mình sẽ hướng dẫn cách mà để cho các bạn xóa đi những cái watermark. Chúng ta sẽ vào phần chụp ảnh. Thông thường khi mà chúng ta chụp á, các bạn sẽ chụp bức ảnh thấy được những cái chữ bên dưới đây như thế này. Thì làm như thế nào để chúng ta tắt đi cái phần này? Chúng ta sẽ trở lại về phần camera chính. Sau đó chúng ta sẽ có trên đây là phần setting, là phần cài đặt, và chọn vào phần dấu chìm và tắt đi cả hai cái tính năng này. Khi mà tắt đi, khi mà chúng ta chụp sẽ có được cái bức ảnh mà không có bị dính về phần chữ nổi hình chìm ở đây. Vivo.